Bước người nữ. 3 chục 1 2 3 chục 2 2 3 chục 3 2 3 chục 4 2 3 chục 5 2 3 chục 6 2 3 chục 7 2 3 chục 8 2 3 chục 9 2 3 chục 10 2 te 11 2 3 chục 12 2 3 nghỉ 13 2 3 chục 14 2 3 chục lady step 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and 13 2 3 and 14 2 3 and. Đầu tiên bước nữ đề 3 trên phải một bước, 3 chục lùi trái 3 bước, 1 2 3 chục quẹo phải 2 2 3 chục lùi trái 3 2 3 chục quẹo phải 4 2 3 chục lùi trái 5 2 3 chục quẹo phải 6 2 3 chục lùi trái 7 2 3 chục quẹo phải 8 2 3 chục lùi trái 9 2 3 chục chuẩn bị te câu 10 10 2 te nữ lên 11 2 3 chục nữ xoay ra 12 2 3 nghỉ tại chỗ 13 2 3 chục tiến lên 14 2 3 hết.
Bước người nữ đầu tiên đề 3 chân phải một bước, 3 chục, lùi trái 3 bước, 1 2 3 chục, quẹo phải, 2 2 3 chục, lùi trái, 3 2 3 chục, quẹo phải, 4 2 3 chục, lùi trái, 5 2 3 chục, quẹo phải, 6 2 3 chục, lùi trái, 7 2 3 chục, quẹo phải, 8 2 3 chục, lùi trái, 9 2 3 chục. Lúc này nữ sẽ te 10 2 te, 11 2 3 chục, nữ xoay ra, 12 2 3 chục, rộng chân trái trở về, 13 2 3 chục, 14 2 3 chục. Ladies step 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and 13 2 3 and 14 2 3 and lady step chap 3 and 1 2 3 and 2 2 3 and 3 2 3 and 4 2 3 and 5 2 3 and 6 2 3 and 7 2 3 and 8 2 3 and 9 2 3 and 10 2 3 and 11 2 3 and 12 2 3 and 13 2 3 and 14 2 3 and